5 năm sau khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, sự thay đổi thầm lặng của Phùng Thiệu Phong đã khiến nhiều người trong ngành giải trí bất ngờ. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đăng tải một tin nhắn trên Weibo. Gần như cùng lúc, tin nhắn ngắn gọn nhưng sâu sắc: cuộc sống còn dài, quá khứ tốt đẹp, mong tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Sau đó, họ tuyên bố chia tay. Vào thời điểm đó, toàn bộ cư dân mạng dường như nín thở, chờ xem một người đàn ông từng được gắn mác chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh sẽ sa sút như thế nào. Anh ta sẽ còn lại gì sau khi ly hôn? 5 năm đã lặng lẽ trôi qua, Phong Thượng Phong không chọn cách sử dụng các chương trình giải trí để tạo tiếng vang, cũng không dùng các mối quan hệ mới để thu hút sự chú ý, cũng không lợi dụng con cái để lấy lòng thương hại. Thay vào đó, anh ấy lặng lẽ ở lại phim trường, quay hết dự án này đến dự án khác. Giờ đây, với 3 tác phẩm chất lượng cùng lúc được công bố, ngành giải trí cuối cùng cũng nhận ra rằng người đàn ông này chưa hề sụp đổ. Nhìn lại 5 năm trước, Phùng Thiệu Phong ly hôn ở tuổi 42, độ tuổi sung sức nhất của một nam diễn viên, nhưng sự nghiệp của anh không mấy khởi sắc, gần như không có hợp đồng quảng cáo, và nguồn lực về thời trang cũng khan hiếm. Khi truyền thông nhắc đến anh, tiêu đề luôn kèm theo tiền tố, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, đôi khi miễn cưỡng thêm vào, cha của Xiang Xiang. Hầu hết mọi người trên mạng đều dự đoán anh sẽ sa sút, xuất hiện trên các chương trình giải trí để đóng vai nạn nhân, tạo scandal để kéo dài sự nghiệp, và cuối cùng chìm vào quên lãng, bị đẩy xuống vai trò thứ yếu. Tuy nhiên, anh không chọn con đường dễ dàng. Trong những năm đó, thỉnh thoảng anh bị chụp ảnh với vẻ ngoài gầy gò và mệt mỏi, và cư dân mạng đã buông lời mỉa mai: xem kìa, anh ta thực sự không thể sống thiếu Chao Li Ying. Anh không giải thích, không đóng vai nạn nhân, và chưa bao giờ làm rõ bất cứ điều gì. Anh ấy chỉ đơn giản là trở lại phim trường, quay phim ngày này qua ngày khác. Anh ấy không tranh giành vị trí hàng đầu, không kén chọn kịch bản dựa trên sự nổi tiếng, chỉ nhận những vai diễn phù hợp, ngay cả khi đó chỉ là vai khách mời. Mặc dù con đường này có vẻ chậm chạp và tẻ nhạt, anh ấy đã kiên trì theo cách này trong 5 năm. Bước ngoặt thực sự lặng lẽ đến vào mùa phim Tết Nguyên đán năm 2026. Phim sao Pegasus 3 sao của Hàn Hàn được phát hành, dẫn đầu doanh thu đặt vé trước. Trong phần danh sách diễn viên cuối phim, những khán giả tinh ý đã phát hiện ra tên của Phùng Thiệu Phong. Anh ấy không phải là diễn viên chính, thậm chí tên anh ấy còn được liệt kê ở cuối danh sách diễn viên, nhưng anh ấy là diễn viên duy nhất trong cả 3 phim xuất hiện trong phim. Chỉ với vài phút ngắn ngủi trong các cảnh đua xe, anh ấy đã dành hơn 40 ngày trên phim trường, học hỏi từ đầu, lấy bằng lái xe đua chuyên nghiệp và tự mình thực hiện tất cả các pha nguy hiểm. Bộ phim cuối cùng đã leo lên vị trí dẫn đầu doanh thu phòng vé Tết Nguyên đán, và nhận thức của giới điện ảnh về anh đã thay đổi từ chồng cũ của người này người kia thành một diễn viên chuyên nghiệp chăm chỉ, không đòi hỏi cao. Sau đó, một tín hiệu lớn hơn nữa đã đến. Vào tháng 1 năm 2026, bộ phim truyền hình ngắn tập thương mại đầu tiên, Sao mạng lưới sao, do Bộ An ninh Quốc gia đứng đầu, bắt đầu quay phim tại Giang Môn, với Phùng Thiệu Phong đóng vai chính. Những người trong ngành đều hiểu rằng việc tuyển chọn diễn viên cho những dự án như vậy vô cùng khắt khe, đó không phải là vị trí mà bất kỳ ngôi sao hàng đầu nào cũng dễ dàng có được. Danh tiếng chuyên nghiệp và hình ảnh ổn định của anh đã vượt qua sự kiểm duyệt nghiêm ngặt nhất. Sau đó, Daylight Entertainment chính thức công bố dàn diễn viên của bộ phim truyền hình hồi hộp được mong đợi nhất, Sao thoát khỏi chỗ ẩn nấp sao, với sự tham gia của Phùng Thiệu Phong cùng Tôn Lý và Tần Hải Lân, do Hậu Hồng Lương làm nhà sản xuất và Kiến Xuyên Minh làm đạo diễn. Daylight Entertainment luôn ưu tiên khả năng chuyên môn hơn sự nổi tiếng hiện tại khi tuyển chọn diễn viên. Việc được diễn xuất cùng Tôn Lý đồng nghĩa với việc vai diễn của anh phải rất quan trọng. 3 yếu tố này kết hợp lại, thành công vang dội về doanh thu phòng vé của sao Pegasus 3, sự hậu thuẫn của một dự án an ninh quốc gia và vai trò dẫn đầu từ Daylight Entertainment, không phải đạt được chỉ nhờ những chủ đề thịnh hành trên mạng. 5 năm sau, người đàn ông từng bị chế giễu trên mạng cuối cùng đã rũ bỏ được cái mác chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh và lấy lại danh tính là Phùng Thiệu Phong, một diễn viên. Cách tiếp cận khiêm tốn này, nếu được các ngôi sao khác áp dụng, có thể dẫn họ đến việc tận dụng sự hồi sinh sự nghiệp, xuất hiện trên các chương trình giải trí để duy trì sự hiện diện, tạo ra scandal để giữ vững danh tiếng, hoặc thậm chí hoạt động tích cực trên mạng xã hội để cho người hâm mộ biết rằng họ không hề nhàn rỗi. Nhưng Phùng Thiệu Phong đã không chọn con đường này. Anh đã từ chối hơn 80% lời mời tham gia chương trình giải trí, giảm thiểu các hoạt động thương mại và dành gần như toàn bộ thời gian khi không quay phim cho cậu con trai 7 tuổi, tương đương độ tuổi mà cậu bé cần sự có mặt của cha nhất. Anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh có một lịch trình chăm sóc con cái chi tiết, tiêm chủng, họp phụ huynh giáo viên, các buổi học bóng đá, mọi thứ đều được ghi chép rõ ràng. Khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn, anh ấy sẽ thay thế, khi anh ấy quay phim, Triệu Lệ Dĩnh sẽ đảm nhiệm. 5 năm sau khi ly hôn, họ chưa từng có bất kỳ tranh cãi công khai nào hay lợi dụng con cái để PR, luôn giữ khoảng cách tôn trọng khi nhắc đến nhau trước công chúng. Đầu năm 2026, anh ấy công khai tuyên bố đảm nhận vai trò mới, người khởi xướng dự án hỗ trợ giáo dục Đom Đóm. Trên mạng xã hội,
anh ấy đứng trước bục giảng của một trường tiểu học ở vùng nông thôn với thư viện mới toanh và những đứa trẻ tươi cười phía sau. Triệu Lệ Dĩnh đã đăng lại và bình luận những người soi đường cho trẻ em xứng đáng được tôn trọng. Sau khi chia tay, cả hai bất ngờ gặp nhau trên con đường phúc lợi xã hội, không có sự sắp xếp hay lên kế hoạch nào, chỉ đơn giản là hai người lớn đang hoàn thành trách nhiệm của mình. Về mặt tình cảm, anh ấy gần như độc thân hoàn toàn. Sau khi trải qua ly hôn, có con và bắt đầu lại sự nghiệp, anh hiểu rằng hẹn hò không phải là điều tuyệt vời nhất, mà còn tiềm ẩn nhiều rắc rối. Mặc dù đã từng bị chụp ảnh cùng phụ nữ, nhưng chưa có thông báo chính thức nào, cũng không có dấu hiệu nào cho thấy anh tái hôn. Từng trải qua cuộc hôn nhân bị cả mạng internet soi mói, anh nhận ra rằng giấy chứng nhận kết hôn không phải là điều kiện cần thiết cho một mối quan hệ, sự thoải mái trong mối quan hệ mới là điều quan trọng. Mùa hè năm 1996, tại phòng tuyển sinh của Học viện Sân khấu Thượng Hải, chàng trai 18 tuổi Feng Wei, tên thật là Feng Sao Feng, ngồi trong phòng phỏng vấn. Không ai trong số những người phỏng vấn biết rằng cậu bé người Thượng Hải có làn da trắng trẻo này sắp trở thành hoàng tử lăn lăng tương lai. Từ nhỏ, cậu đã là mẫu con hoàn hảo mà bố mẹ thường khoe khoang trên mạng xã hội. Mẹ cậu là người đam mê nghệ thuật, thường đưa cậu đi học violin, xem kịch và tham gia các cuộc thi hùng biện. Năm 4 tuổi, cậu đã đứng trên sân khấu trước hàng ngàn người và giành giải nhất trong một cuộc thi toàn thành phố. Bạn có thể nghĩ đây là khởi đầu của một câu chuyện thành công, sai rồi. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là năm cuối cấp trung học, cậu không cần thi đại học mà được nhận thẳng vào Học viện Sân khấu Thượng Hải thông qua một quy trình tuyển sinh đặc biệt. Trong khi những người khác đang vội vã vượt qua giờ cao điểm, ăn bánh bao hấp và học thuộc lòng các môn nhân văn, thì sinh viên xuất sắc này đã được chọn lựa nội bộ. Có lẽ đây là điều người ta gọi là sinh ra đã có một công việc nhà nước đảm bảo. Năm tốt nghiệp, gia đình anh đã sắp xếp cho anh một công việc ổn định, trải thảm đỏ cho một sự nghiệp vững chắc và đáng kính. Anh thẳng thừng từ chối và lao mình vào ngành giải trí. Anh tham gia hết dự án này đến dự án khác, từ Thiên đường hẹn hò đến Huyền thoại kinh khâu, từng bước tiến lên từ phim truyền hình đến màn ảnh rộng, cho đến vai diễn đột phá là Bát hoàng tử trong Cung điện năm 2011. Vào thời điểm đó, anh 33 tuổi, không quá muộn cũng không quá sớm trong giới diễn xuất, chính xác là thời điểm hoàn hảo để mọi người bắt đầu nhận ra anh. Vai diễn Bát hoàng tử của ông, từ một tay chơi trác táng và phóng đãng ở giai đoạn đầu đến một người tình tận tụy và kín đáo ở giai đoạn sau, đã thể hiện chiều sâu tinh tế gần như không gì sánh kịp trong vô số phim cổ trang cùng năm. Khán giả cảm thông với nhân vật và vì thế, họ nhớ đến khuôn mặt ông, dù không còn trẻ nhưng vẫn giữ được nét trẻ trung. Sau đó, với các vai diễn trong Thám tử trẻ tuổi đi, Sự trỗi dậy của rồng biển, lục địa và sói thần, ông đã xây dựng sự nghiệp một cách vững chắc. Đỉnh cao là vào năm 2018 khi ông vào vai Gu Ti Nhai trong Câu chuyện Minh Lan, nơi sự kết hợp trên màn ảnh của ông với Triệu Lệ Dĩnh trong vai nhị tá và Minh Lan đã trở thành một ví dụ điển hình về một cặp đôi hoàn hảo trên màn ảnh. Cặp đôi đó có sự ăn ý tuyệt vời, một cặp đôi ngoài đời thực đóng vai một câu chuyện tình yêu có thật, tạo nên hiệu ứng kép cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Cả Trung Quốc đều chờ đợi thông báo chính thức của họ, nhưng họ đã gây chấn động. Vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, họ đăng tải giấy chứng nhận kết hôn. Trạng thái bùng nổ trên bài đăng Weibo này kéo dài gần cả ngày, gần như làm sập máy chủ. Nhưng hôn nhân trong ngành giải trí đôi khi chỉ là một màn kịch, các diễn viên chỉ có thể thở phào nhẹ nhõm khi màn kịch kết thúc. Việc quay phim kết thúc nhanh hơn bất kỳ ai dự đoán, 2 năm rưỡi. Vào ngày 8 tháng 3 năm 2019, con trai của họ, Tương Hương, chào đời, cho phép họ tận hưởng cuộc hội ngộ ấm áp này. Sau đó, lịch trình bận rộn và mối quan hệ yêu xa trở thành ngôn ngữ cuối cùng của cuộc hôn nhân của họ. Họ hoàn tất thủ tục ly hôn vào khoảng ngày 23 tháng 3 năm 2021 và chỉ thông báo cho toàn bộ cộng đồng mạng một tháng sau đó, vào ngày 23 tháng 4. Khoảng thời gian 30 ngày hạ nhiệt đó đã làm nguội lạnh điều gì? Chỉ có họ mới biết. 5 năm mắc kẹt vô lăng, bước ngoặt bắt đầu lặng lẽ với tấm bằng lái xe, không thông cáo báo chí, không thông báo, không chủ đề thịnh hành. Một cuộc điện thoại từ Han Han đã kéo anh trở lại đường đua. Trong phần phim đầu tiên, sao Pegasus sao, anh xuất hiện với vai khách mời là một người đam mê đua xe, chỉ xuất hiện chưa đến 5 phút. Anh nói rất ít, hành động chính là nhấn ga. Trong sao Pegasus 2, anh có vai trò lớn hơn một chút, nhưng vẫn không phải là nhân vật chính. Trong phần phim thứ 3, khi nhận kịch bản, anh được giao vai quản lý của một đội đua chuyên nghiệp, một nhân vật phụ với thời lượng xuất hiện hạn chế nhưng có tầm ảnh hưởng lớn phía sau hậu trường. Chỉ với vài phút xuất hiện trên màn ảnh, anh đã dành hơn 40 ngày trên phim trường. Một diễn viên kiên định, người duy nhất trong bộ 3 phim không bỏ sót một cảnh nào, không yêu cầu thêm thời lượng xuất hiện, không cố gắng giành vị trí hàng đầu, không yêu cầu bất kỳ diễn viên nào thêm một cảnh. Anh ấy chỉ đơn giản là ở lại trường quay, đứng suốt từ cảnh đầu tiên đến cảnh cuối cùng. Một bình luận từ nhóm của Han Han, sau này được tìm thấy và đăng tải trực tuyến, cho biết trong suốt bộ 3 phim, anh ấy là người duy nhất không bao giờ thay đổi chuyên viên tạo kiểu tóc,
không bao giờ thuê diễn viên đóng thế và không bao giờ phải hoãn lịch quay một ngày nào vì việc cá nhân. Trong hơn 40 ngày đó, anh ấy liên tục ở trên đường đua, học đua xe từ những bước đầu tiên. Không phải đạo diễn ép buộc anh ấy, có một chi tiết trong kịch bản, người quản lý đội đua, người có thể tự lái xe, sẽ hướng dẫn các tay đua về đường đua, yêu cầu vài giây điều khiển chuyên nghiệp. Một số người đề nghị sử dụng diễn viên đóng thế để tránh rủi ro. Anh ấy đã không nghe theo. Ở tuổi ngoài 40, anh ấy có hơn 20 năm kinh nghiệm lái xe, nhưng đua xe chuyên nghiệp lại là một câu chuyện khác. Anh ấy học hỏi từ các kỹ sư cách siết chặt ốc vít và sửa chữa ô tô, thành thạo từng bước một cách tỉ mỉ. Cuối cùng, anh ấy không lấy được bằng lái xe du lịch, anh ấy lấy được bằng lái xe chuyên nghiệp. Anh ấy tự mình thực hiện tất cả các pha nguy hiểm vào cua, drift, bám tường vài giây xuất hiện trên màn ảnh trôi qua rất nhanh, khán giả thậm chí có thể không nhận ra, nhưng anh ấy đã dùng vài giây đó để nói lên một điều. Nam diễn viên này còn sở hữu một niềm tin nghề nghiệp. Một đoạn clip hậu trường bị rò rỉ vào một đêm mưa, khoác trên mình bộ trang phục ướt sũng, anh ngồi xổm trước màn hình, thảo luận về logic kịch bản cho cảnh nổ tiếp theo với đạo diễn. Không phải anh ấy quá tận tâm, anh ấy cảm thấy mình có thể ngừng quay phim cho đến khi cảnh quay hoàn thành. Cảnh mưa đó sau đó đã bị cắt bớt 2/3. Khán giả không hề biết rằng anh ấy đã quay phim hơn 40 ngày, nhưng anh ấy thì biết. Sau khi bộ phim ra mắt, kết quả đã vượt quá sự mong đợi của mọi người. Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2026, vào ngày đầu tiên của năm mới âm lịch, sao Pegasus 3 sao đã thu về hơn 400 triệu nhân dân tệ, dẫn đầu toàn bộ các phim cùng kỳ. Thời hạn chiếu phim được kéo dài đến ngày 18 tháng 5 và doanh thu phòng vé cuối cùng đạt 4,4 tỷ nhân dân tệ. Ý nghĩa của con số này không nằm ở mức lương của anh ấy. Thực tế, anh ấy không phải là diễn viên chính trong phần giới thiệu. Tên anh ấy bị chôn vùi sau một loạt các nam diễn viên chính, dễ dàng bị bỏ qua khi nhìn thoáng qua. Nhưng trong loạt phim này, xuyên suốt cả 3 phần, tên anh ấy luôn xuất hiện trong phần giới thiệu cuối phim, là diễn viên phụ thường xuyên, duy nhất. Những người trong ngành bắt đầu gọi anh ấy bằng những cái tên khác nhau, từ người chồng cũ của người này người kia, đến một diễn viên có thể chịu đựng khó khăn, không kén chọn công việc và có tính chuyên nghiệp hoàn hảo. Không bao giờ thiếu những người làm việc chăm chỉ hơn anh ấy. Khi cả Internet so sánh Feng Shaofeng và Chao Liying, một điều bị lãng quên, cuộc sống của họ về cơ bản là khác nhau. Chao Liying đã vươn lên từ một diễn viên quần chúng trong suốt 7 năm. Một cô gái đến từ vùng nông thôn Hà Bắc, không được đào tạo diễn xuất bài bản, theo học khóa đào tạo tiếp viên hàng không tại trường dạy nghề, sở hữu vẻ ngoài dịu dàng nhưng không có mối quan hệ hay mạng lưới quen biết. Cô đã mài giũa kỹ năng của mình qua từng vai diễn, năm này qua năm khác. Huyền thoại Lỗ Chân đã đưa cô đến với danh tiếng. Hành trình của Hoa khiến cô trở thành hiện tượng, và câu chuyện Minh Lan đã khẳng định vị thế của cô, giành cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Đây là giải thưởng cao nhất trong ngành dành cho một nữ diễn viên tài năng và chăm chỉ. Sau khi ly hôn, lịch trình của cô trở nên vô cùng bận rộn. Cô làm việc quanh năm không nghỉ, hiếm khi dùng diễn viên đóng thế, liên tục nhận các dự án, như thể muốn biến từng phút giây của mình thành một vai diễn. Giờ đây, anh sống vô tư, thỉnh thoảng gặp gỡ bạn bè, nhưng dành phần lớn thời gian cho con. Anh cống hiến hết mình trên phim trường và về thẳng nhà sau giờ làm. Sự ổn định này mang lại cho anh sự an tâm hơn bất kỳ chủ đề thịnh hành hay sự chú ý nào của truyền thông. So sánh hai ví dụ ly hôn này với mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Chao Liying khá thú vị. Họ chưa bao giờ cùng tần sóng ngay từ đầu. Triệu Lệ Dĩnh thuộc kiểu người nghiện công việc, không được đào tạo bài bản. Cô đã dành 7 năm làm diễn viên quần chúng, từng bước leo lên từ một cô gái quê mùa trở thành người 2 lần đoạt giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Sau khi ly hôn, cô làm việc không ngừng nghỉ quanh năm, không bao giờ dùng diễn viên đóng thế, liên tục nhận hết dự án này đến dự án khác. Phùng Thiệu Phong, mặt khác, lại chọn con đường khác. Sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải, anh sở hữu tính cách nhạy cảm và giàu kinh nghiệm sống. Sau khi ly hôn, anh chọn cách sống chậm lại, từ chối những công việc không cần thiết để dành nhiều thời gian cho con cái. Không có lối sống nào vượt trội hơn lối sống nào, chúng chỉ đơn giản là những lựa chọn khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh rằng phụ nữ có thể vươn cao hơn nữa sau khi ly hôn, trong khi Phùng Thiệu Phong chứng minh rằng đàn ông cũng có thể xây dựng lại cuộc sống của mình mà không cần đến sự nổi tiếng hay tự hủy hoại bản thân, dựa vào khả năng diễn xuất để giành lại chính mình. Cả hai đều bảo vệ cùng một điều, thế giới của con cái họ. Cậu con trai 7 tuổi của họ, Xiang Xiang, rất vui vẻ, có năng khiếu vẽ tranh rõ rệt và không bị ảnh hưởng tiêu cực bởi việc bố mẹ ly hôn. Điều này không phải do một người làm được mà là nhờ sự hợp tác ngầm của cả hai. Bản thỏa thuận ly hôn có đề cập đến việc cùng nhau nuôi dưỡng và hỗ trợ sự phát triển của con cái. Trong giới giải trí, điều này thường chỉ là lời nói suông, nhưng họ đã biến nó thành hiện thực. Năm 2026, Phùng Thiệu Phong 47 tuổi, tóc anh hơi bạc, có nhiều nếp nhăn hơn, nhưng làn da anh đẹp hơn nhiều so với những năm sau khi ly hôn. Anh đang đồng thời thực hiện 3 dự án, con trai anh lớn lên từng ngày và anh không vội vàng cũng không thỏa hiệp trong mối quan hệ của mình.
hơn 5 năm, anh đã chứng minh một điều bằng hành động của mình. Ly hôn không phải là con đường xuống dốc trong cuộc sống. Chỉ cần bạn cố gắng hết sức trong hiện tại, hoa sẽ nở, dù có nở chậm.